hai loại khủng long kia. Trồng ít hoa quá cũng là một nguyên nhân dẫn đến bạn. Trời đất ơi. Chia sẻ này.
có tia sét rồi mình sẽ đỡ ấy hơn. Ngắm tình yêu. Chết rồi. Tan tác.
Úi giời. Sao bom này lại không nổ nhỉ? Ố, mình khoai tây nó không nổ chứ? Sao ấy nhỉ? Điên nhỉ? Trời ơi.